Hi, welcome back to the Wheel of Life series, retreat, online retreat. And today we're going to do, for session 6, we're going to do a meditation. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với chuỗi các khóa tu trực tuyến bánh xe luân hồi. Và hôm nay chúng ta sẽ học phần 6. Tôi xin lỗi, chúng ta sẽ thực hiện một bài thiền. And during this online retreat, we're discussing 4 kinds of meditation you can do to warm up for your real meditation. Và trong suốt khóa tu thực tuyến này, chúng ta sẽ thảo luận 3 loại, thực ra là 4 loại thiền định các bạn có thể thực hiện để khởi động cho phần thiền thực sự. And of course, we did the 7 preparation steps already. Và tất nhiên chúng ta đã thực hiện 7 bước chuẩn bị rồi. Now today we're going to do what's called the 8 technique meditations. Bây giờ hôm nay chúng ta sẽ thực hiện phần được gọi là 8 kỹ thuật thiền. And these meditations help you improve your meditation technique. Và những kỹ thuật thiền này giúp các bạn cải thiện kỹ thuật thiền của mình. They're not actually meditations themselves. Chúng không thực sự là các bài thiền. It's like we are just building a stronger microscope, but we're not looking at anything with the microscope. Chúng giống như chúng ta đang chỉ xây dựng một chiếc kính hiển vi mạnh hơn, nhưng chúng ta không nhìn vào bất cứ thứ gì với chiếc kính hiển vi. So these meditations are kind of exciting. Vì thế những kỹ thuật thiền này rất là thú vị and kind of sexy. và hấp dẫn. But please, they are not real meditations. Nhưng mà vui lòng, chúng không phải những bài thiền thực You sự. are just sharpening the knife. You are not cutting the fruit yet. Các bạn chỉ đang mài dao, các bạn chưa cắt trái cây. Cutting the fruit is real meditation. Cắt trái cây là phần thiền thực sự. Sharpening the knife is just improving your concentration. Mài dao chỉ là cải thiện sự tập trung của các bạn. If you want to say it a different way, Nếu các bạn muốn nói điều này theo một you cách can khác, say these 8 technique meditations help you reach shamatha. các bạn có thể nói rằng 8 kỹ thuật thiền này giúp các bạn đạt được trạng thái thiền định sâu. And shamatha means, literally it means peacefulness. Và trạng thái thiền định sâu có nghĩa là, theo nghĩa đen nó có nghĩa là sự yên But it bình. means the kind of perfect focus you're going to have to develop if you want to see emptiness later. Nhưng nó có nghĩa là một loại tập trung hoàn hảo mà các bạn sẽ phải phát triển nếu các bạn muốn nhìn thấy tính không sau này. So personally, in my daily meditation, Vì vậy, cá nhân tôi trong thời thiền hàng ngày của mình, I mix up different preliminaries. tôi trộn lẫn các phần mở đầu khác nhau. Some days I feel like doing the 7 preliminaries because I like to start with my teacher. Một vài ngày tôi cảm thấy thiền 7 phần mở đầu bởi vì tôi muốn bắt đầu với thầy của mình. And that's a very powerful karma for starting your meditation. Và đó là một loại nghiệp rất mạnh mẽ cho việc bắt đầu bài thiền But của các bạn. sometimes before meditation, Nhưng thỉnh thoảng trước khi thiền, I like to use these 8 technique meditation. tôi thích dùng 8 kỹ thuật thiền này. Sometimes I want to call them getting quiet meditations. Thỉnh thoảng tôi muốn gọi chúng là thiền trở về sự tĩnh lặng. And the goal of these 8 is to get quieter and quieter and quieter. Và mục tiêu của 8 kỹ thuật này là trở nên tĩnh lặng hơn và tĩnh lặng hơn nữa. And then you shift to the real meditation. Và sau đó các bạn chuyển sang thiền thực So sự. in session 6 today, Vì vậy, trong phần 6 ngày hôm nay, we're just going to practice those 8 getting quieter technique meditations. chúng ta sẽ chỉ thực hành 8 kỹ thuật thiền trở về sự tĩnh lặng hơn đó. And then in tomorrow's segment, session 7, Và sau đó trong phân đoạn ngày mai, phần I'll show 7, you how to use those 8 to get into your meditation and then do a real meditation. tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm thế nào để sử dụng 8 kỹ thuật đó để đi vào phần thiền của các bạn và sau đó thực hiện một bài thiền thực sự. The picture that we use for these 8 is a picture of the sky and the sea. Bức hình mà chúng tôi dùng cho 8 kỹ thuật này đó là bức hình bầu trời và biển. And you'll understand that more as we go through these meditations. Và các bạn sẽ hiểu điều đó nhiều hơn khi chúng ta đi qua những bước thiền These này. are traditionally divided into 2 sets of 4 and 4. Theo truyền thống, chúng được chia thành 2 bộ, 4 và 4. And the nickname for them in
Tibetan Buddhism is Samsuk, Samsuk. Và tên riêng của chúng trong Phật giáo Tây Tạng là Samsuk, Samsuk. Sam is a short for Samten. Sam viết tắt của từ Samthan. And Samten like dhyana in Sanskrit. Samthan giống như dhyana trong tiếng Phạn. And the word dhyan or zen comes from that. Và từ gian hoặc zen xuất phát từ đó. So actually all meditations are dhyana. Vì vậy thực ra tất cả thiền đều là But dhyana. the first four are together. Traditionally, they're called Samten Shi, the four meditation levels. Nhưng 4 kỹ thuật đầu tiên là cùng với nhau. Theo truyền thống chúng được gọi là Samthansi, 4 cấp độ thiền. And as you know, if you studied the lion stance, Và như các bạn biết, nếu các bạn đã nghiên cứu về thiền vũ điệu sư tử, these are divided into cause meditations and result meditations. chúng được chia ra những kỹ thuật thiền nguyên nhân và những kỹ thuật thiền kết Cause quả. meditation means Thiền nguyên nhân có nghĩa là if you do these four samtens or dhyanas over and over in this life, nếu các bạn thực hiện 4 cấp độ thiền đầu tiên hoặc thiền lặp đi lặp lại trong cuộc đời này many times, nhiều lần, when you die, you could be born into what we call the form realm. khi các bạn qua đời, các bạn có thể được sinh ra ở nơi chúng tôi gọi là cõi trời sắc giới. Form is also a nickname. Sắc giới cũng là một tên riêng. And it means the realm of beings who look like superheroes. Và nó có nghĩa là cõi của những người trông giống như những siêu anh hùng. So in that realm, everybody looks like Iron Man or Thor or Wonder Woman. Vì thế trong cõi đó tất cả mọi người trông giống như người sắt hay thần Thor hay nữ siêu anh hùng. They have very, very beautiful forms. So it's called form realm meditation. Họ có hình tướng rất đẹp, vì thế nó được gọi là thiền cõi trời sắc giới. Then we go to the second set of four. Sau đó chúng ta sẽ đi tới bộ 4 thứ hai. So the whole 8 are called Samsuk. Vì thế toàn bộ 8 kỹ thuật này được gọi là The Samsuk. Sam means the Samten, four kinds of meditation to reach the form realm rebirth of Thor and Iron Man. Sam có nghĩa là Samten, 4 loại của thiền để đạt tới cõi trời sắc giới, tái sinh của thần Thor và người sắt. And to call the second set Suk is very confusing. Và việc gọi bộ thứ hai là Suk rất là khó hiểu. Because Suk means physical form. Bởi vì Suk có nghĩa là hình tướng vật lý. But really those realms are Sukme, Nhưng thực sự các cõi đó gọi là Sukme, formless realm. cõi trời vô sắc giới. And you are born without any gross physical body there. Và các bạn được sinh ra không có cơ thể vật lý đơn thuần ở đó. If you do these four meditations. Nếu các bạn thực hiện 4 cấp độ thiền này, Whether you become Thor or whether you become a person who is just the brain and no body, dù các bạn trở thành thần Thor hay dù các bạn trở thành một người mà chỉ có một bộ não và không có cơ thể, you are still in samsara. các bạn vẫn ở trong vòng luân hồi. And there's a lot of suffering there. Và ở đó có rất nhiều đau So khổ. we don't do these meditations to reach those two realms. Vì thế chúng ta không thực hiện những cấp độ thiền này để đạt tới 2 cõi đó. We use these meditations to get quieter and quieter and quieter so we can do a higher meditation. Chúng ta sử dụng những kỹ thuật thiền này để đạt được sự tĩnh lặng hơn và tĩnh lặng hơn nữa để chúng ta có thể thực hiện một bài thiền sâu hơn. So when you say we're trying to reach shamatha, Vì thế khi các bạn nói chúng tôi đang cố gắng đạt tới trạng thái thiền it định doesn't sâu, mean peace in the sense of nirvana. điều đó không có nghĩa là sự bình an theo nghĩa niết bàn. It means peace in the sense of perfect concentration Nó có nghĩa là bình an theo nghĩa của sự tập trung hoàn hảo and perfect quiet. và hoàn toàn tĩnh lặng. So let's start. Vì thế hãy bắt đầu Take nào. your meditation position. Hãy vào vị trí thiền của các bạn. Make sure you're comfortable and don't start your meditation until you are really comfortable. Chắc chắn rằng các bạn thoải mái, đừng bắt đầu bài thiền của mình cho tới khi các bạn thực sự thoải mái. Stomach is a little bit, lower abdomen is a little bit pushed in. Bụng thì hơi bụng dưới thóp vào một chút. The perfect way to do that, Cách hoàn hảo để thực hiện điều đó là when you exhale, khi các bạn thở ra, then push a little extra air out.
thì đẩy thêm một chút không khí ra ngoài. And that will also prevent problems with too much prana buildup. Và điều đó cũng sẽ tránh các vấn đề với việc tích tụ quá nhiều khí. Shoulders back, Đôi vai đẩy về sau, chest out. ngực đưa ra, The hands come back on the legs a little bit. hai bàn tay đặt nhẹ lên chân, Face is calm. khuôn mặt bình thản. Many of us, when we concentrate, we scowl. Nhiều người trong chúng ta khi chúng ta tập trung chúng ta cau có. So try to concentrate without scowling. I like to play music. Vì vậy cố gắng để tập trung mà không cau có. Tôi thích chơi nhạc. When I play sitar, for example, I scowl. Chẳng hạn khi tôi chơi sitar tôi cau có. Because I'm concentrating. Bởi vì tôi đang tập trung. So during meditation, especially these 8, vì vậy trong suốt quá trình thiền, đặc biệt 8 kỹ thuật này, try to concentrate but don't scowl. Cố gắng tập trung nhưng đừng cau có. The face is very pleasant. Khuôn mặt thật thoải mái, Relaxed. thư Little giãn, smile. cười nhẹ. Now, usually we start a meditation by watching our breath for about 10 breaths. Bây giờ thường chúng ta bắt đầu một bài thiền bằng việc quan sát hơi thở của chúng ta khoảng 10 hơi thở. But it's traditional, especially in the lion's dance, Nhưng đó là cách truyền thống, đặc biệt trong vũ điệu sư tử. to start this meditation in a completely different way. Để bắt đầu bài thiền này theo một cách hoàn toàn khác. So before you start the 8, Vì vậy, trước khi các bạn bắt đầu 8 cấp độ này, we're going to listen to any subtle sounds in this room. chúng ta sẽ lắng nghe bất cứ âm thanh vi tế trong phòng này. It might be the sound of a few cars outside. Nó có thể là âm thanh của một vài chiếc xe hơi bên ngoài. It might be the sound of some family members in your apartment. Nó có thể là âm thanh của một vài thành viên gia đình trong căn hộ của các bạn. The sound of a refrigerator is very typical in most houses. Âm thanh của một cái tủ lạnh thì rất đặc trưng trong hầu như mọi nhà. In this room right now, Trong căn phòng này ngay bây giờ, at the Sedona College of International Management tại trường Đại học Quản lý Quốc tế Sedona and the headquarters of ACI, và trụ sở chính của ACI, we have an air conditioning going right now. chúng ta đang dùng điều hòa ngay bây giờ. So whatever sound you have available in your place, Vì vậy, bất cứ âm thanh nào các bạn có ngay chỗ của các bạn, please put your mind on that sound. vui lòng đặt tâm trí các bạn vào âm thanh đó. I enjoy the image of putting my head on a pillow. Tôi tận hưởng hình ảnh đầu tôi đặt lên gối. When I put my head on my pillow at night, I so enjoy that moment. Khi tôi đặt đầu tôi lên gối vào buổi tối, tôi thật sự tận hưởng giây phút đó. And the head goes down to the pillow, Và cái đầu hạ xuống gối, and it stays there. và nó ở đó. You don't raise your head, put it back, raise your head, put it back, raise your head, but you don't do that. Các bạn không ngẩng đầu lên, đặt nó xuống, ngẩng đầu lên, đặt nó xuống, ngẩng đầu lên. Các bạn đừng làm So điều for này. this sound meditation, before we do the 8 technique meditations, Vì vậy, việc thiền âm thanh này trước khi chúng ta thực hiện 8 kỹ thuật thiền, please relax your mind on that sound in your room like you are putting your head on a pillow and leave it there. vui lòng thư giãn tâm trí của các bạn vào âm thanh đó trong phòng các bạn, giống như là các bạn đang đặt đầu lên một cái gối và để nó ở đó. Here we go. Chúng ta bắt đầu Stanley nào. and I will put our mind on the air conditioning. Stanley và tôi sẽ đặt tâm trí của chúng tôi vào máy điều hòa. Again, personally, I like to time the parts of my meditation. Một lần nữa, một cách cá nhân, tôi thích tính thời gian các phần trong bài thiền của tôi. I might do 10 breaths on each part or 20. Tôi có thể thở 10 hơi vào mỗi phần hoặc 20 hơi thở. People ask me, isn't that a distraction when you think about your breath when you're supposed to think about the air conditioning? Mọi người hỏi tôi nó có làm mất tập trung không khi thầy nghĩ về hơi thở khi thầy phải suy nghĩ về tiếng máy điều hòa. But if you practice meditation every day,
Nhưng nếu các bạn thực hành thiền mỗi ngày, the 10 breaths becomes natural to you, 10 nhịp thở trở thành tự nhiên đối với and bạn it won't be a distraction. và nó sẽ không làm mất tập trung. Được rồi, chúng ta tiếp tục nào. Try to keep your mind on the sound. Cố gắng giữ tâm trí của các bạn vào âm thanh. Now we're going to go into the first of the 8 technique meditations. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào kỹ thuật đầu của 8 kỹ thuật thiền. And please put your mind on your heartbeat. Và vui lòng đặt tâm trí của các bạn vào nhịp đập tim của các bạn. For me, it feels like I'm in my head and I'm kind of feeling my heartbeat in my chest. Đối với tôi cảm thấy như thể tôi đang ở trong đầu tôi và dường như tôi cảm thấy tim của tôi đập trong ngực tôi. And I'm not inside the heart, I'm just observing the heart. Và tôi không ở trong tim, tôi chỉ quan sát trái tim. If you meditate a lot, and if you have a quiet place to meditate, you can follow your heart beat, the pulse in your ears. Nếu các bạn thiền nhiều và nếu các bạn có một nơi yên tĩnh để thiền, các bạn có thể theo dõi nhịp tim của các bạn, nhịp đập ở trong tai của các bạn. So here we go. Vì vậy, chúng ta tiếp tục nào. Relax. Hãy thư giãn. Don't rush. Đừng vội. Just have fun. Hãy chỉ vui vẻ. Please remember to push the breath out at the exhale. Vui lòng nhớ đẩy khí ra khi thở ra. At the end of the exhale. Tại điểm cuối của hơi thở ra. Until your lower abdomen tightens very slightly. Cho đến khi bụng dưới của các bạn thóp lại rất nhẹ nhàng. All throughout these meditations. Trong suốt tất cả những cấp độ thiền này. Okay, let's focus on our heartbeat and try not to think of other things. Được rồi, hãy tập trung vào nhịp tim của chúng ta và cố gắng không nghĩ về những điều khác. These 8 meditations are described as dropping the last level and moving up to the next level. 8 cấp độ thiền này đều được mô tả như sự bỏ lại cấp độ vừa rồi và di chuyển lên cấp độ tiếp theo. Each level is more quiet than the last level, higher quiet. Mỗi cấp độ thì yên tĩnh hơn cấp độ trước, cao hơn, yên tĩnh nhiều hơn nữa. So you almost consciously say, I'm gonna stop listening to the air conditioner and I'm gonna move up to a quieter heartbeat. Vì vậy, bạn hầu như nói một cách có ý thức rằng tôi sẽ dừng lắng nghe tiếng máy điều hòa và tôi sẽ di chuyển vào nhịp tim yên tĩnh hơn. So try to stay on the heartbeat and try not to listen to the air conditioner anymore. Vì vậy, cố gắng an trú trên nhịp tim đập và cố gắng không lắng nghe tiếng máy điều hòa thêm nữa. You should feel like you're getting quieter and quieter.
Các bạn sẽ cảm nhận giống như các bạn đang đạt tĩnh lặng hơn và tĩnh lặng hơn nữa. Now we're going to go even more quiet. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến một nơi thậm chí còn yên tĩnh The hơn. second of the 8 technique meditations. Kỹ thuật thứ 2 của 8 kỹ thuật thiền. Let's go inside our heart. Hãy đi vào bên trong trái tim của chúng ta. We will still be listening to the heartbeat, Chúng ta vẫn sẽ lắng nghe nhịp tim đập. but it will feel like the walls of our little meditation room are beating because we're inside the heart. Nhưng nó sẽ cảm thấy giống như những bức tường của căn phòng bởi vì chúng ta ở bên trong trái tim. Now the inside of the heart is kind of wet and gooey. Bây giờ bên trong của trái tim thì kiểu như là ẩm ướt và nhớp nháp. But for this meditation, Nhưng cho phần thiền này, you have to imagine that inside the heart is a lovely, elegant meditation room. các bạn phải tưởng tượng bên trong trái tim là một căn phòng thiền thanh lịch đáng yêu. Sunlight is coming through the windows. Ánh sáng mặt trời chiếu xuyên qua các cửa sổ. You have a very comfortable meditation seat. Các bạn có một chỗ ngồi thiền rất thoải mái. It's super quiet, but the walls around you, the heart walls are beating. Nó siêu tĩnh lặng, nhưng những bức tường xung quanh các bạn, những bức tường trái tim thì đang đập. So now drop down from your head Vì thế bây giờ hãy đi xuống từ phần đầu của các bạn and enter your heart. và đi vào trái tim của các bạn. And let's stay in that more quiet place Và hãy an trú trong nơi tĩnh lặng hơn đó, with the heart beating around us. với trái tim đang đập xung quanh chúng ta.
Now we'll go to the third technique meditation, the third part of the form realm meditation. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến kỹ thuật thiền thứ ba, phần thứ ba của thiền cõi sắc giới. And imagine there's a meditation room at the center of your meditation room. Và hãy tưởng tượng có một căn phòng thiền ở trung tâm của căn phòng thiền của các bạn. I like to think of it like a very expensive apartment on the top of a tall apartment building. Tôi thích nghĩ về nó như là một căn hộ rất đắt tiền trên đỉnh của một tòa căn hộ cao. And all the windows are glass. Và tất cả cửa sổ bằng kính. And there's a room at the center of the apartment. Và có một căn phòng ở trung tâm của căn hộ. And I go into that room. Và tôi đi vào trong căn phòng đó. And I close the door. Và tôi đóng cửa lại. There's still some sunlight coming in. Vẫn có một vài ánh sáng mặt trời chiếu And vào it's trong. still a beautiful, elegant room with good air. Và nó vẫn là một căn phòng thanh lịch xinh đẹp với không khí trong lành. But the heart beating in the walls. Nhưng trái tim đang đập trong những bức tường. Now it sounds very far away, very faint. Bây giờ nó nghe có vẻ cách rất xa, rất mờ nhạt. Okay, here we go. Được rồi, chúng ta bắt đầu. To the meditation room at the center of the heart. Tới căn phòng thiền ở trung tâm của trái tim. Even more quiet. Thậm chí tĩnh lặng hơn. Now I'd like you to imagine a small table at your side. Bây giờ tôi muốn các bạn hãy tưởng tượng một cái bàn nhỏ ở phía của các bạn. Inside this inner room of the heart. Bên trong căn phòng trong này của trái tim. And sitting on that table is a small pot of sugar. Và ở trên cái bàn đó là một hũ đường nhỏ. White sugar. Đường trắng. And you lift off the lid of the sugar pot. Và các bạn nhấc nắp của hũ đường lên. And with the third finger of your left hand. Và với ngón tay thứ ba của bàn tay trái của các bạn. You just touch the sugar slightly. Các bạn chỉ chạm nhẹ vào đường một cách nhẹ nhàng. And you lift the finger out. Và bạn nhấc tay ra ngoài. And there's a few grains of sugar on the tip of your finger. Và có một vài hạt đường trên đầu ngón tay của các bạn. Focus on one of those grains of sugar. Tập trung vào một trong những hạt đường đó. And then think to yourself. Và sau đó hãy tự nghĩ. Oh, I would like to be inside that sugar crystal. Mình muốn được ở bên trong tinh thể đường đó. It's super quiet. Nó siêu tĩnh lặng. It's also super anonymous. Who's going to find you in the whole room inside a sugar crystal? Nó còn siêu ẩn mình. Ai sẽ đi tìm được các bạn trong cả căn phòng bên trong một tinh thể đường? In the whole world, in the whole universe, it's a tiny, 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 tiny little place. Trong cả thế giới, trong cả vũ trụ, nó là một nơi nhỏ xíu, nhỏ xíu, nhỏ xíu, nhỏ xíu, nhỏ xíu xíu. If I go inside there, I will be super quiet. Nếu tôi đi vào trong đó, tôi sẽ được siêu tĩnh lặng. No one would ever find me there. Không một ai sẽ tìm thấy tôi ở đó. So imagine you're opening a door into the sugar crystal.
Vì vậy hãy tưởng tượng các bạn đang mở một cái cửa vào trong tinh thể đường and you kind of squeeze your mind through that little door. và các bạn lách tâm trí của các bạn qua cánh cửa bé nhỏ đó. Then you're very surprised. Inside, it's a third meditation room, very kind of large and very comfortable. Rồi bạn rất ngạc nhiên ở bên trong có một căn phòng thiền thứ ba khá là rộng lớn và rất thoải mái. Light is coming in through the edges of the crystal. Ánh sáng chiếu xuyên qua những cạnh của tinh thể đường. And you sit down and meditate inside there. Và các bạn ngồi xuống và thiền bên trong đó. If someone came into your main meditation room at this moment, in your house, Nếu có ai đó vào trong căn phòng thiền chính của các bạn, vào lúc này các bạn biết đấy, trong nhà của các bạn, how could they ever bother you? You are in a single, it's like you are in a single atom in a huge room. làm thế nào họ có thể làm phiền các bạn? Các bạn đang ở trong một nơi, nó giống như là các bạn đang ở trong một nguyên tử đơn trong một căn phòng to lớn. So let's go inside Vì thế hãy đi vào trong và thiền. and meditate very, very quiet inside. No more heartbeat at all. Rất tĩnh lặng bên trong, không còn bất kỳ nhịp tim nào cả. Oh, now let's take a challenge. Bây giờ hãy chấp nhận một thử thách. The fifth of the 8 technique meditations, Trong phần thứ 5 của 8 kỹ thuật thiền, which is the first of the formless realm meditations, đó là lần đầu tiên của cõi thiền vô sắc giới. we take a challenge. Chúng ta chấp nhận một thử thách. Can you fit the whole Pacific Ocean inside of that sugar crystal? Các bạn có thể làm cho vừa toàn bộ Thái Bình Dương bên trong tinh thể đường đó không? So now you become the Pacific Ocean. Vì thế bây giờ các bạn trở thành Thái Bình You are Dương. thousands of miles wide. Các bạn thì rộng cả hàng ngàn dặm. You are a few miles deep. Các bạn sâu tới hàng dặm. You cover a good part of the whole world. Các bạn bao trùm một phần tốt đẹp của cả thế giới. And Pacific Ocean, Pacific means peaceful. Và Thái Bình Dương, Thái Bình có nghĩa là bình yên. So you are this deep, peaceful, blue ocean. Vì thế các bạn là một đại dương xanh, bình yên, sâu thẳm. Totally silent. Hoàn toàn tĩnh lặng. Let's go even bigger and broader. Chúng ta hãy đi đến một nơi còn lớn hơn và rộng hơn.
Let's add the whole blue sky to the blue water. Hãy thêm cả bầu trời xanh vào mặt nước xanh. This is the picture we used for this meditation. Đây là bức ảnh chúng ta đã dùng cho phần thiền này. I am the entire blue sky. Tôi là toàn bộ bầu trời xanh. And I am the entire blue Pacific Ocean. Và tôi là toàn bộ Thái Bình Dương xanh. I stretch from the bottom of the ocean to the top of the sky. Tôi trải dài từ dưới đáy đại dương lên đến trên đỉnh bầu trời. Totally peaceful. Hoàn toàn bình yên. Totally calm. Hoàn toàn yên lặng. What could be more quiet than that? Còn gì có thể tĩnh lặng hơn điều đó không? What if I just turned my whole mind off like a light? Điều gì xảy ra nếu tôi tắt toàn bộ tâm trí của mình giống như tắt một ánh sáng? It's actually, technically it's not possible. Nó thực sự là, về mặt kỹ thuật, điều này là But không let's thể. pretend. Nhưng hãy giả vờ. I'm going to turn my mind off like a light. Tôi sẽ tắt tâm trí của mình như tắt một ánh sáng. And this will be more quiet than anything before. Và điều này sẽ tĩnh lặng hơn bất cứ thứ gì trước đó. Like completely unconscious. Giống như hoàn toàn vô thức. Watch your mind. Quan sát tâm trí của bạn. Keep it super quiet, no talking in the mind at all. Giữ nó siêu tĩnh lặng, không nói chuyện gì trong tâm trí cả. If a thought comes through, Nếu một suy nghĩ chợt đến, if some random image comes through, nếu một vài hình ảnh ngẫu nhiên chợt đến, if some interruption from the outside comes into the mind, nếu một vài sự gián đoạn đến từ bên ngoài đi vào trong tâm trí, go to it đi đến điều đó and block it. và chặn nó lại. Tell it to shut up. Nói với nó hãy im Push đi, it out of the mind. đẩy nó ra khỏi tâm trí. Okay, here we go. Chúng ta bắt đầu nhé. Now we're going to go to meditation level 8. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến thiền định cấp độ 8. The highest level of the formless realm meditations, which lead you to the formless realm if you do them a lot in this life. Cấp độ cao nhất của thiền vô sắc giới, điều này dẫn các bạn đến cõi trời vô sắc nếu các bạn thực hành chúng rất nhiều trong kiếp sống này. Now I'm also going to shut up the part of my mind which is watching my mind to see if my mind is thinking about anything. Bây giờ tôi cũng sẽ tắt một phần tâm trí của tôi bằng cách quan sát tâm trí của tôi để xem nếu tâm trí của tôi đang nghĩ về bất cứ điều gì. Now if random thoughts or ideas come through my mind, Bây giờ nếu những suy nghĩ hoặc những ý tưởng ngẫu nhiên đi qua tâm trí của tôi, no one will be there to hear them, không ai sẽ ở đó để nghe chúng. which is a deeper
quiet place. Đó là một nơi tĩnh lặng sâu hơn, Nobody even watching. thậm chí không ai quan sát. Let's try. Chúng ta hãy thử. Now let's dedicate the meditation. Bây giờ hãy hồi hướng phần thiền. These 8 technique meditations. 8 kỹ thuật thiền. Just with a wish in your heart that all the people in the world would find this kind of peace and quiet. Chỉ với một điều ước trong trái tim các bạn rằng tất cả mọi người trên thế giới sẽ tìm được một nơi bình yên và tĩnh lặng. Slowly open your eyes. Từ từ mở mắt ra. Take a stretch. Duỗi cơ thể. See you tomorrow in the next session. Hẹn các bạn vào ngày mai trong phần kế tiếp.